Nhà ơi, rủ cả nhà đi thu hoạch cà chua cọp hồng. Cà chua con cọp mà là con cọp hồng nhiều lắm rồi nha. Hôm nay nó chín quá trời luôn rồi. Trái đã ghê ha. Mẹ khi nó đổi màu vậy chín nè, nó chùm chùm đã gì đâu luôn cái này. Mẹ cho quá trời. Bên kia là nguyên cả chùm cọp vàng, đây cọp hồng. Từ trên xuống dưới hả? Rủ rủ rủ. Mê gì đâu luôn là mê. Bốn hả? Vô thùng luôn nha. Trời ơi, đã dễ sợ cà chua này. Mê quá mê luôn. Quên mang cái giỏ theo, bỏ trong cái giỏ mày nó không có kêu lụp bộp lụp bộp. Bỏ trong cái thùng này nó kêu lụp bộp lụp bộp, nhìn giống như mình thả mạnh chứ mà không phải. Tại vì nó cái thùng này nó kêu bự. Đã ghê nhiều quá. Quá trời cọp vàng nè. Mình hái cái này cái nó năng lượng nó ra trái khác, nó chín trái khác. Trời đã chứ. Mệt quá. Mê quá. Trái ghiền luôn, trái đã tay. Chạy, tại vì nước, nước nó xịt xịt nên là chạy. Đi qua cái em bí ngòi này, Nhung Hà hái cái siêu to khổng lồ cho chị dê chị ăn. Trái gì mà mê chưa. Bự rồi không? Ngồi hai em xem là bữa nó úi rồi ôi. Có một em đây nữa. Rồi ba em. Ôi rồi ôi. Quá trời luôn, bự quá. Trái này nhỏ hơn. Đây cả nhà, được thêm 5 em bí ngòi nữa. Rủ cả nhà đi hái dâu tây. Dâu tây bây giờ hả? Ây da, cuối mùa nhỉ. Ui, trái không có được nhiều. Nhưng mà vẫn có trái hái là vui rồi. Cái này là mấy cây mà mình gầy ra, mấy cây dâu tây con á. Mà bây giờ nó có trái mấy anh đây luôn rồi. Mình ghê, chỗ nào mà có đất á, mình nhét vô á. Giờ trái quá trời luôn. Nó bự hơn cây mẹ, trái bự đẹp hơn cây mẹ luôn rồi. Không, trái này, đã chưa. Này, bên đây cây mẹ nè. Hư vậy. Ồ, đây hôm nay quên cái giỏ ở nhà không có mang theo nên là phải lấy cái này bỏ đỡ. Nhà nhiều giỏ lắm mà quên. Ôi ánh tới nước tự động nên là bồ hồng quá trời luôn.
Bây giờ thì cứ lay rai lát đác lại trái hái cho vui. Kể đi cả nhà. Có trái hái là mình cảm thấy hạnh phúc rồi. Nhà Nhung Hà cũng cứ lai rai và trái vậy đó. Có cái mớ năm ngoái mình mới trồng thì quá quá chuyện trái. Với lại mình thấy cây màu yếu yếu là mình nhổ luôn, mình trồng cái con vô nên là cây nó khỏe, lúc nào được đậu vô cây nó cũng đẹp á, nên mình khoái. Nên là cây con ra là mình giữ xong rồi mình cho được một đợt, xong rồi cây nó xấu giống vậy là mình nhổ. Mình trồng cái con của bà vô. Ôi ôi cái trái bự vậy. Mê quá mê nè. Ui à. Đây. Wow. Xong đi qua bẻ cải keo. Quá chừng cải keo nó tốt. Mót mà cũng có vô tay hái dài dài. Lấy ra vài em chưa trái này. Ok, đi qua đây tìm cái ngòi hái cho chị quản lý này. Trời ơi nó bự chưa. Quá chừng nghe này. Tốt kìa. Ăn thủ tấm. Ôi dồi ôi, cái trái này đá gì kìa. Ôi cái nhà xem cái trái này. Này lát nó cắt cho mấy chị dê chị ăn. Bự quá bự. Đá kìa. Này trái siêu to này. Wow, wow. Mẹ quá trời. Trong về này. Trong tiệm em dưa leo. Ôi trời, cái trái dưa leo nó bừng. Úp, rớt rồi. Này nó siêu siêu bự mà nó vàng luôn rồi. Nó nuôi trái đó nó không ra luôn. Để xem ba em nữa, bốn em nữa.
hái được mớ dâu tây với lại dưa leo bí ngòi. Đó. Vườn bông. Đủ cả nhà, đi hái cà keo nữa. Cà keo nó nằm ngay cái chỗ này không có tưới nước được nên chị kêu hái cho mấy người em. Nó bự dễ sợ. Đây. Cả cụm. Nó nằm chắn ngang á. Cái cây này nè. Gọi là sinh một cây mà nó ba cái nhánh luôn là sinh ba. Đây. Trời ơi lát này chị ghê chị mê luôn. Nhỏ đến kìa, nó nằm ngay cái này không có nước, không có tưới được vòng vòng. Bé đã cày rồi. Xong nó gom lại bỏ vô. Mấy con ghê, trồng mấy con mùa nó mềm. Ôi ôi, cây bên đây quá trời nè. Không hái nó vàng lá chân à. Lá nó sao mà ở đây họ trồng tốt ghê luôn. Đất trên đây nó thoáng đãng và nó có nhiều chất dinh dưỡng. Cái lá cái cây gì nó cũng bự. Mỗi lần mình tặng chị gì trồng cũng bự hết. Đây nè. Nó ra quá trời nhỏ này. Nó che mất cái cây ớt nữa. Nó nặng nó ngã xuống che cái ớt luôn. Cái ớt kìa nó cũng thoáng luôn đó.
Nặng. Sẽ hết dưới đây này. Chờ một nhánh thôi. Quá trời cây này. Mệt thiệt kìa. Hãy đã tay luôn. Cây cuối cùng hôm nay. Chiều hôm nay là nước nó xoẹt xoẹt. Ok rồi đó, tại vì nó cao quá nó che lại. Nước nó không có quay được. Thôi cả nhà ơi, rồi đi gom lại cho mấy con bò, con dê ăn rồi lát nữa vô cho mấy em dê ăn nữa là đi về cả nhà. Đó, quá trời luôn cả kheo. Ôi trời, quá trời kheo luôn. Một đống kheo cả nhà ơi, bao la.